Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải bài tập phần bài 30 đa giác đều. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài đầu tiên của phần này, đó là bài 9.24. Trong các hình phẳng sau, hình 9.52, hình nào là hình phẳng có dạng đa giác đều? Thì nhìn hình vẽ ta thấy hình B và hình D. Thì hình B là hình vuông và hình D chính là hình lục giác đều. Những cái đa giác đều là những đa giác mà có các cạnh bằng nhau, các góc bằng nhau. Ta sang bài 9.25. Trong các hình dưới đây, hình nào vẽ hai điểm MN thỏa mãn phép quay thuận chiều 60 độ, tâm O, biến điểm M thành điểm N? Ta nhìn hình vẽ thấy rằng nếu mà quay theo chiều thuận chiều kim đồng hồ thì chỉ có hai hình C và D là từ M đến N theo chiều kim đồng hồ. Và góc 60 độ thì chỉ có phần D, còn phần C chính là góc 50 độ. Từ đây ta có thể trả lời bài toán như sau. Ta có phép quay thuận chiều 60 độ tâm O, biến điểm M thành điểm N. Từ đó ta suy ra điểm N thuộc đường tròn tâm O bán kính là OM. Và tia OM quay thuận chiều kim đồng hồ đến tia ON. Như vậy lúc này điểm M tạo nên cái số đo cung MN bằng 60 độ. Vậy đáp án chính là hình 53D. Ta sang bài 9.26. Cho tam giác đều ABC nối tiếp đường tròn O bán kính 2 cm. Tính độ dài các cạnh của tam giác ABC. Chúng ta vẽ hình để xác định tâm O của đường tròn ngoại tiếp tam giác đều ABC thì chúng ta nên vẽ đường trung trực của cạnh BC. Ta biết tam giác ABC đều cho nên ba cạnh của nó là AB, BC và AC bằng nhau. Mà tâm đường tròn ngoại tiếp là giao điểm ba đường trung trực cạnh của tam giác ABC. Đó, lúc này ta vẽ thêm cái đường cao AH thì nó đồng thời là đường trung trực của BC, nó sẽ đi qua điểm O. Như vậy để tính AB thì ta dựa vào cái tam giác vuông AHB thì AB sẽ bằng AH chia cho sin góc ABH là dựa vào tam giác vuông ABH vuông tại H và sin góc ABH bằng AH trên AB. Là tìm sin thì lấy cạnh đối chia cạnh huyền. Và góc AHB thì đề bài cho bằng 60 độ. Thì từ đây chúng ta có thể tính được AB. Góc ABH bằng 60 độ là do góc ABC bằng 60 độ. Mà góc ABC bằng 60 độ là do tam giác ABC là tam giác đều. Như vậy từ giả thiết tam giác ABC đều, chúng ta sẽ suy được ra góc ABH bằng 60 độ. Như vậy để xuất hiện cái tam giác ABH vuông tại H thì ta phải vẽ cái đường cao AH vuông góc với BC tại H. Và tam giác ABC đều có đường cao AH thì đồng thời AH sẽ là đường trung tuyến của tam giác ABC. Và tam giác ABC đều thì đường cao đồng thời là trung tuyến và cũng là trung trực tam giác ABC. Ta suy ra được AH là trung trực của tam giác ABC thì điểm O cách đều các đỉnh của tam giác vì nó là tâm đường tròn cho nên O cũng thuộc vào AH. Còn nếu lúc này chúng ta hiểu đường trung tuyến của tam giác ABC thì cái đoạn OA nó chính bằng 2/3 đường trung tuyến AH. OA bằng 2/3 đường trung tuyến AH mà mục tiêu chúng ta đi tính AH. Do đó suy ra AH sẽ bằng 3/2 OA. Và đoạn OA là bán kính của đường tròn ngoại tiếp thì đề bài cho bằng 2 cm. Do đó từ đây chúng ta sẽ tính được sin của cái góc ABH. Và giải quyết được bài toán là tính được độ dài các cạnh của tam giác đều ABC. Chúng ta đi vào giải quyết bài toán này. Đầu tiên để thực hiện làm được bài toán này thì ta phải vẽ đường cao AH. Tức là vẽ AH vuông góc BC tại điểm H.
Vì tam giác ABC là tam giác đều do giả thiết cho, nên đường cao AH đồng thời là đường trung tuyến và cũng là đường trung trực của tam giác ABC. Khi AH là đường trung trực của cái tam giác ABC thì ta suy ra tâm O của đường tròn ngoại tiếp tam giác ABC nó thuộc vào AH. Và bán kính OA thì bằng 2 cm. Còn khi chúng ta hiểu AH là trung tuyến của tam giác ABC thì ta sẽ suy ra OA bằng 2/3 của AH. Do đó AH bằng 3/2 của OA. Vậy bằng 3/2 nhân với OA để bài cho bằng 2. Chúng ta thực hiện rút gọn đi thì kết quả bằng 3 cm. Còn góc ABH thì bằng góc ABC bằng 60 độ. Vì điểm H thuộc vào cạnh BC của tam giác đều ABC. Tam giác ABH vuông tại H, do chúng ta vẽ AH vuông góc BC tại H, nên sin góc ABH thì bằng AH trên AB. Tức là tìm sin của một góc thì lấy cạnh đối chia cạnh huyền. Từ đây ta suy ra AB thì bằng AH chia cho sin góc ABH. AH chúng ta đã tính được bằng 3 cm. Như vậy bằng 3 cm chia cho sin của góc ABH là góc 60 độ. Thì bằng 3 trên sin 60 độ là căn 3 trên 2. Chúng ta thực hiện phép tính bằng 3 nhân với 2 trên căn 3. Ta rút gọn 3 với căn 3 đi, thì còn lại là căn 3. Do đó là kết quả bằng 2 căn 3. Đơn vị là cm. Đề bài yêu cầu tính độ dài các cạnh của tam giác ABC. Do đó chúng ta lập luận thêm một câu nữa, đó là tam giác ABC đều nên các cạnh BC bằng AC bằng AB và bằng 2 căn 3 cm. Chúng ta sang bài 9.27. Cho hình thoi ABCD có góc A bằng 60 độ, gọi MNPQ lần lượt là trung điểm của AB, BC, CD và DA. Chứng minh rằng MBN, PDQ là lục giác đều. Để chứng minh MBN, PDQ là lục giác đều thì ta cần chứng minh hai điều. Điều thứ nhất là 6 cạnh của nó bằng nhau và điều thứ hai là 6 góc của nó bằng nhau. Tức là ta chứng minh rằng MB bằng BN bằng NP bằng PD bằng DQ và bằng QM. Đó là điều thứ nhất. Và điều thứ hai là chứng minh 6 góc của cái đa giác này bằng nhau. Chúng ta đánh số là góc M1 bằng góc N1 bằng góc P1 bằng góc Q1. Và hai cái góc không đánh số được, đó là góc MBN và góc PDQ. Để nhớ nhé, muốn chứng minh một cái đa giác là lục giác đều thì ta chứng minh rằng 6 cạnh của nó bằng nhau và 6 góc của nó cũng bằng nhau. Vì cái bảng nó giới hạn hơi chặt cho nên chúng ta sẽ phân tích từng ý một để tìm ra lời giải bài toán này. Thứ nhất là ta đi theo hướng chứng minh 6 cạnh của nó bằng nhau. Ta chứng minh MQ bằng NP bằng BD trên 2 và BD cái đường chéo hình thoi. Ta ký hiệu là A trên 2. Ta gọi cạnh của hình thoi là A. Như vậy BD chúng ta sẽ đi chứng minh được nó là bằng cái cạnh của hình thoi, nó bằng A. Và chứng minh các cái đoạn MB, BN, PD, DQ cũng bằng A trên 2. Tức là bằng cạnh của hình thoi chia 2. Cái đoạn A nhỏ này do chúng ta tự đặt ra nhé. Như vậy muốn MB bằng BN bằng PD bằng DQ bằng A trên 2 thì 4 cạnh của hình thoi là AB, BC, CD và DA cùng bằng A do chúng ta tự đặt ra. Và các điểm MN, PQ thì đều là trung điểm của 4 cạnh này. Thì giả thiết của đề bài cho 4 điểm MN, PQ lần lượt là trung điểm 4 cạnh của hình thoi. Như vậy ý thứ nhất để chứng minh 4 đoạn MB bằng BN bằng PD bằng DQ thì
tương đối dễ dàng. Sang ý thứ hai là ta đi chứng minh rằng MQ bằng NP cũng bằng A trên 2. Vì đề bài cho MNPQ là trung điểm 4 cạnh của hình thoi, cho nên chúng ta nhìn ra ngay được MQ và NP chính là hai đường trung bình của hai cái tam giác mà do đường chéo BD nó chia cái hình thoi ra. Như vậy đầu tiên ta đi chứng minh BD bằng AB bằng A, tức là bằng độ dài cạnh của hình thoi đó. Thì ta phải có cái tam giác ABD là tam giác đều. Muốn chứng minh tam giác ABD đều thì chúng ta hãy chứng minh nó là tam giác cân có một góc bằng 60 độ. Tức là có AB bằng AD và góc A bằng 60 độ. Thế thì AB bằng AD do nó là cạnh của hình thoi. Còn góc A bằng 60 độ thì do giả thiết đã cho. Như vậy cái nhánh chứng minh BD bằng AB bằng độ dài A mà chúng ta tự đặt thì điều này rất dễ dàng. Muốn chứng minh MQ bằng NP bằng 1/2 của BD thì ta thấy MQ và NP là đường trung bình của hai cái tam giác. Tam giác thứ nhất là ABD và tam giác thứ hai là CBD. MQ và NP là đường trung bình của hai tam giác này bởi vì đề bài cho 4 điểm MNPQ là trung điểm các cạnh của hình thoi ABCD. Đến đây ta đã có cái phần thứ nhất là chứng minh được 6 cạnh của cái lục giác này bằng nhau. Chúng ta sẽ đi viết lời chứng minh trước, sau đó chúng ta sẽ tiết kiệm giấy để làm nhánh thứ hai. Ta có ABCD là hình thoi theo giả thiết, nên 4 cạnh của nó bằng nhau, tức là AB bằng BC bằng CD bằng DA, và chúng ta tự đặt nó bằng A nhỏ. Mà MNPQ thì lần lượt là trung điểm của các cạnh AB, BC, CD và DA do giả thiết. Nên MB bằng BN bằng PD và bằng DQ cùng bằng là A trên 2. Ta gọi đây là điều số 1. Ta lại có AB bằng AD và góc A bằng 60 độ. Như vậy AB bằng AD để cái tam giác ABD cân và có góc A bằng 60 độ, cho nên tam giác ABD đều. Lý do là một tam giác cân có một góc bằng 60 độ thì là tam giác đều. Tam giác đều thì suy ra 3 cạnh của nó bằng nhau, nhưng mục tiêu của chúng ta ở đây chỉ cần là BD bằng AB và bằng độ dài cạnh A chúng ta đã đặt ra từ đầu thôi. MQ và NP lần lượt là đường trung bình của cái tam giác ABD và tam giác CBD. Vì đề bài đã cho biết MNPQ lần lượt là trung điểm của 4 cạnh của hình thoi ABCD. Từ đó ta suy ra được MQ bằng NP bởi vì nó cùng bằng 1/2 cái đoạn BD, tức là bằng A trên 2. Ta gọi đây là điều số 2. Ở điều 1 thì ta đã chứng minh được 4 đoạn bằng nhau, và điều 2 thêm 2 đoạn nữa bằng nhau và cùng bằng A trên 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta sẽ suy ra cái lục giác này có 6 cạnh bằng nhau. Tức là MB bằng BN bằng NP bằng PD bằng DQ và bằng QM. Cùng bằng A trên 2. Và chọn đây là điều số 3. Như vậy trong sơ đồ phân tích đi lên, cái phần 1 chúng ta đã giải quyết xong và viết xong cái phần bài làm. Để chứng minh cái lục giác này là lục giác đều thì chúng ta phải chứng minh rằng 6 cạnh bằng nhau và 6 góc bằng nhau. Thì trường hợp thứ nhất là cái ý thứ nhất là chứng minh 6 cạnh bằng nhau đã giải quyết xong. Rồi chúng ta sang ý thứ hai là chứng minh 6 góc bằng nhau. Chứng minh 6 góc bằng nhau thì chúng ta chia thành hai nhóm. Nhóm thứ nhất là các góc MNPQ mà đánh số 1 cùng bằng 120 độ. Và nhóm thứ hai là góc MBN và PDQ cũng bằng 120 độ.
Muốn chứng minh góc MBN bằng góc PDQ bằng 120 độ thì ta chứng minh rằng góc ABC bằng góc ADC bằng 360 độ trừ đi tổng của hai góc A và C rồi tất cả chia cho 2. Ở đây là chúng ta sử dụng định lý tổng 4 góc của tứ giác bằng 360 độ. Áp dụng cho hình thoi ABCD. Như vậy muốn có hai góc ABC và ADC bằng hiệu giữa 360 độ và tổng trừ đi tổng của hai góc A và C chia cho 2 thì ta cần phải biết tổng 4 góc ABCD bằng 360 độ. Do ABCD là hình thoi. Góc C bằng góc A bằng 60 độ. Góc ABC bằng góc ADC. Như vậy để chứng minh được góc ABC bằng góc ADC bằng hiệu giữa 360 độ với tổng hai góc AC rồi đem chia cho 2 thì chúng ta phải có được 3 điều. Điều thứ nhất là góc A cộng góc B cộng góc C cộng góc D bằng 360 độ. Góc C bằng góc A bằng 60 độ và góc ABC bằng góc ADC. Điều này có được là do ABCD là hình thoi. Ta sang chứng minh góc M1 bằng N1 bằng P1 bằng Q1 bằng 120 độ. Thì việc chứng minh 4 góc này bằng 120 độ là tương tự như nhau, do đó chúng ta chỉ cần chứng minh góc M1 bằng 120 độ. Thì ta thấy góc M1 cộng M2 bằng 180 độ vì đây là hai góc kề bù. Và góc M2 thì bằng 60 độ. Góc M2 bằng 60 độ là do nếu ta chứng minh được tam giác AMQ là tam giác đều. Thì tam giác AMQ là tam giác đều bởi vì nó là tam giác cân có một góc bằng 60 độ. Tức là cạnh AM bằng cạnh AQ. Vì nó cùng bằng một nửa cái cạnh của hình thoi là cạnh AB và cạnh AD. Còn góc A bằng 60 độ là do giả thiết cho. AM bằng AQ cùng bằng A trên 2 bởi vì M và Q là trung điểm hai cái cạnh của hình thoi, cạnh AB và cạnh AD. Thì hai cạnh của hình thoi nó bằng nhau. Từ đây ta ghi là chứng minh tiếp. Ý thứ hai là chứng minh 6 góc bằng nhau. Ta có ABCD là hình thoi nên ta suy ra góc ABC bằng góc ADC. Góc C bằng góc A bằng 60 độ vì đề bài cho sẵn góc A bằng 60 độ. Và tổng 4 góc của hình thoi là góc A cộng góc B ta viết đầy đủ tên là góc ABC cộng với góc C. Thay vì góc D ta viết là góc CDA. Thì tổng 4 góc của tứ giác này bằng 360 độ. Do đó ta suy ra góc ABC bằng góc ADC bằng tổng 360 độ trừ đi tổng của hai góc A và C rồi tất cả đem chia cho 2. Ta thực hiện thay số bằng 360 độ trừ đi góc A và góc C. Lúc này ta đã chứng minh được mỗi góc bằng 60 độ. Như vậy trừ đi 60 độ cộng 60 độ rồi tất cả đem chia cho 2. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 120 độ. Góc ABC và góc ADC thì chúng ta đổi lại tên của nó là góc MBN và góc PDQ bằng 120 độ. Ta sang nhánh thứ hai của phần này. Thì ta có AM bằng AQ cùng bằng A trên 2 bởi vì M và N lần lượt là trung điểm của hai cái cạnh AB và AD của hình thoi ABCD. Góc A bằng 60 độ. Cái tam giác AMQ là tam giác đều bởi vì tam giác cân có một góc bằng 60 độ là tam giác đều. Từ đây ta suy ra góc M2 bằng 60 độ. Vì góc M2 là góc của tam giác AMQ. Hai góc M1 và M2 là hai góc kề bù, cho nên góc M1 cộng M2 bằng 180 độ.
Từ đây ta sẽ suy ra được góc M1 bằng 180 độ trừ đi góc M2. Ta thay số vào thì bằng 180 độ trừ đi 60 độ. Thì kết quả bằng 120 độ. Để tính góc N1, P1, Q1 bằng 120 độ thì chúng ta làm hoàn toàn tương tự như vậy. Ta suy ra góc N1 bằng góc P1 bằng góc Q1 bằng góc M1 và cùng bằng 120 độ. Đây ta gọi là điều số 5. Như vậy ta nhìn vào điều 4 và điều 5 thì ta sẽ suy ra 6 góc bằng nhau bởi vì cùng bằng 120 độ. Vậy từ 4 và 5 ta suy ra góc M1 bằng góc N1 bằng góc P1 bằng góc Q1 bằng góc MBN và bằng góc PDQ bởi vì cùng bằng 120 độ. Đây ta gọi là điều số 6. Như vậy chúng ta đã thực hiện được cái phần thứ hai. Chúng ta nhìn lại điều 3 và điều 6 thì chúng ta thấy điều 3 là 6 cạnh bằng nhau, điều 6 là 6 góc bằng nhau. Như vậy từ 3 và 6 ta sẽ suy ra được cái lục giác MBN PDQ đều. Lý do là lục giác có 6 cạnh bằng nhau và 6 góc bằng nhau. Thì đây là điều phải chứng minh của bài này. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.